Ngọc và Quyền Linh xin chào đón quý vị đến với chương trình Mẹ chồng nàng dâu. Mỗi cặp mẹ chồng nàng dâu chúng tôi đều đưa ra những quan điểm, quý vị có thể chia sẻ những quan điểm đó, ta rút kinh nghiệm để cho làm cuộc sống giữa mẹ chồng nàng dâu nó đẹp hơn, nó hạnh phúc hơn quý vị nhé. Ngày hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu gặp gỡ hai cặp đôi mẹ chồng nàng dâu. Cặp đôi đầu tiên bắt đầu. Hợp gu với mẹ đó, nhưng mà tuổi gì vậy? Cọp thấy không được, nhất là cục cái dữ lắm. Từ chối ngay lúc đầu luôn. Từ chối liền. Xin mời. Chào cô. Chào cô. Đây, em. Chào chị. Dạ. Mời cô ngồi. Bây giờ thì cô có thể giới thiệu về mình. Cô chào Quyền Linh. Dạ. Cô chào Lê Lộc. Dạ. Cô tên là Di Thị Nghĩa, đến từ tỉnh Sóc Trăng. Cô năm nay 64 tuổi rồi. Trước đây thì cô là giáo viên. Dạ. Nay thì em làm oxy rồi. Hôm nay á, thì cô đến chương trình đó để vì khoe anh chút nha. Dạ. Cũng hơi khéo tay. Dạ. Rồi anh dâu nó cũng khéo tay. Thành ra hôm ba mẹ con làm bánh ít khoai ngọt tím. Ngon rồi nha. Quyền Linh với Lê Lộc với ekip của chương trình. Dạ. Lý Thảo. Ồ, cảm ơn cô. Tôi lại đó. Dạ, cảm ơn cô. Cái này con nhường Lê Lộc. Dạ. Còn cái này của con. Dạ. Vậy? Nào chia rõ ràng nha. Dạ, xin mời chị giới thiệu về mình ạ. Chào chương trình, chào anh Quyền Linh, chào Lê Lộc, chào khán giả của trường quay và khán giả đang xem chương trình Mẹ chồng nàng dâu. Mình tên là Nguyễn Thị Kiều Diễm, mình 33 tuổi, mình đến từ Sóc Trăng. Công việc của mình là chăm sóc sắc đẹp cho các chị và các mẹ, mình làm bên thẩm mỹ. Mình làm dâu của mẹ cũng mới 4 năm à. Mới 4 năm. Cái ngày đầu tiên mà cô gặp con dâu tương lai của mình thì cô cảm nhận thế nào? Thì trước khi gặp con dâu cô á, thì con trai cô nó có giới thiệu: mẹ ơi, đợt này con dắt về cái cô này á, đẹp lắm, hiền nữa, tu, biết đọc kinh, đi chùa, hợp gu với mẹ đó. Nhưng mà tuổi gì vậy? Cọp thấy không được, nhất là cục cái dữ lắm. Từ chối ngay lúc đầu luôn. Từ chối liền. Cái nó mới nói: không mẹ ơi, cọp này ăn thức ăn, nó không có ăn thịt sống, con ra nó hiền á. Cọp này ăn bánh ít không ha? Rồi cái nó thôi để hôm nào con dắt về cho mẹ coi thử coi được không. Thì mới nhìn thì mình thấy gương mặt sáng, nụ cười hiền hậu, cũng đẹp, thấy cũng thích thớp. Nhưng mà để coi nó làm sao. Chứ thường thì mấy bà già xưa có quan niệm là tuổi cọp dữ lắm. Rồi cô thì hơi thoáng một chút, nhưng mà để coi dữ thiệt, nhưng mà thấy cũng đẹp, cũng được. Kệ nó cô, giữ miệng đẹp được rồi. Chị có nhớ cái ấn tượng khi mà lần đầu tiên gặp mẹ chồng không? Chồng mình á dẫn mình về cái mắt mẹ á, là mình cũng có nghe một cái thông tin như thế này, là những cô bạn gái trước chồng mình dẫn về á là toàn mẹ chấm gót không, nhằm khi lội ngay vòng đầu luôn. Cho nên cái lần đầu gặp gỡ đối với mình á là nó áp lực kinh khủng lắm. Rồi xong gặp mẹ thì đúng như vậy, mẹ rất là nghiêm khắc, mẹ rất là ngầu, dẫn một sắc thái ngầu từ đầu đến cuối luôn. Cái lúc đó mình cũng sợ, nhưng mà cố bình tĩnh, rồi nhìn mẹ cười một cái, xong mẹ không có cười lại, rồi làm mình lo lắng thêm nữa. Cái mẹ cứ nói: ủa sao bữa nay con bệnh sao mà mặt con xanh là vậy? Cái mình cũng sợ, mình cười kiểu như là không có câu trả lời, không lý giải được. Lẽ nào nói là tại con sợ cô quá mà con nó bị tái xanh. Rồi sau đó về làm dâu thì sao cô? Nói chung á, bé Diễm á, thì cũng nói là một người phụ nữ hiện đại. Nhưng mà Diễm nó có được cái 4 đức tính, đó là trong dung ngôn hạnh, thiêu rất đẹp, may khéo luôn. Rồi nói năng cũng lễ phép và đi thưa về trình đàng hoàng. Thì cái phần đó là cô thích ở Diễm. 4 năm thì chắc chắn sẽ có những cái mâu thuẫn xảy ra. Cô nhớ lại sau những ngày đầu nó có cái gì đâu? Thì trong bà con của cô á thì nói dâu bà nó đẹp thiệt á, nhưng mà nó dữ làm sao bà. Cái tôi nói dâu tôi mà dữ gì, quá dữ chứ tôi gì. Dữ làm sao cô? Trời ơi, hôm đó đó cô thấy chồng nó đang phơi đồ, chồng nó ngoan lắm, bầm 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 bầm. Cái nói: ủa Lưng à Lưng, bộ con bị ma chó cắn cái gì con? Sao bầm hết lại mà xức dầu cho con? Có là mẹ ơi, còn cái nó dồ. Ủa là sao dồ nào nó con cũng không biết nữa. Ủa không biết sao biết một cái dồ.
Nó mẹ coi tin nhắn nè. Thì nó mới bấm điện thoại đưa tôi coi. Tôi cắn cảnh cáo lần sau không được tái phạm. Ghen kiểu này Hoàng Thư phải sợ. Không mà nhiều khi chỉ nựng ảnh thì sao? Nựng thương hơi quá lố. Nựng thương quá lố, tay thiếu thôi à. Rồi còn lần nào nữa mà thể hiện cái sự dữ dằn nữa không? Có chứ sao không có. Có nữa hả? Hôm đó mà nó nhắc thằng con cô bầm dập hết trơn đó ha. Cô mới kêu hai chồng lại cô gầy. Cô nói sao con nhắc chồng con dữ vậy. Nó nói mẹ coi bữa đó ảnh không có rước con, mà ảnh còn đi nhậu tới khuya ảnh mới về. Lúc ngủ ảnh ảnh kêu tên cô nào á. Mẹ hỏi thử coi con không ghen sao được. Thì phải rồi vậy là mẹ nhớ rồi. Hai chồng con không có nhà. Hồi đó ba con đi làm mà đi đám cưới mà đêm nhóm họ đi tới 2 giờ sáng mới về. Ông xỉn rồi ông ngủ không đấy. Em ngủ đi anh về nha. Trời ơi, tim mẹ muốn ngừng thở đêm đó luôn. Rồi sáng là mẹ câm lặng luôn không nói chuyện. Cái mấy ngày sau ổng chịu hết nở, hỏi sao vậy, sao em không nói chuyện gì hết trơn. Mấy ngày nay nín thinh không nói gì, không ngủ chung, không ăn chung, không gì hết trơn, kỳ vậy. Tôi mới kể lại hết mấy câu chuyện. Cái ổng mới cười xò lên. Ông nói trời ơi, câu đó là anh nói với thằng Tâm, là anh em lâu ngày gặp nhau nó có lôi anh nhậu hoài à. Rồi anh nói thôi em ngủ đi anh đi về. Là nói với thằng Tâm chứ không nói với cô nào đâu. Công nhận chú thông minh thiệt. Bữa nào cho Linh gặp chú với nha cô nha. Học mấy cái xuất ngoại rồi. Ủa vậy hả? 10 năm rồi. Không về. Không một lần điện thoại về, không nói gì hết. Bởi vậy cũng hơi buồn. Thôi mình chuyển qua cho đề tài khác đi. Em có hợp gì với mẹ chồng của em không? Với hai mẹ con thì có nhiều điểm hợp nhau lắm. Thí dụ như hai mẹ con yêu màu tím nè, rồi thích mua sắm, làm đẹp, rồi mẹ thích nấu ăn, em thì em thích thưởng thức. Mẹ nấu thôi con em thưởng thức hả? Dạ. Trời ơi, cũng thông minh ghê luôn. Hợp cái nhéo á. Hợp cái nhéo. Không đâu, cô không có nhéo chồng cô đi. Bởi vậy mà sau khi giận rồi thằng nhỏ còn y nguyên, không có bị gì hết. Nhỏ nào? Ông chồng đó, chứ đâu phải thằng giật như thằng nhỏ này nó nhắc chồng nó đâu. Mà nó nghe thằng nhỏ nó còn y nguyên tưởng cái gì. Mà thằng trai cô nó đâu có xỉn hoài đâu. Thỉnh thoảng cơ quan có tổ chức tiệc tùng gì nó mới nhậu. Nó mới xỉn thôi. Có nhầm nhò thôi Huyền Linh đâu. Hả? Ủa sao đá qua đây nữa? Nhậu còn hơn thủ chìm nữa, ai mà không biết. Huyền Linh. Có không? Trời ơi, sao vậy? Ủa Linh biết uống rượu luôn trời. Không à, cả nước này ai cũng biết hết trơn à. Trong cái phim Đồng Tiền Xương Máu. Trời ơi. Nhớ rồi, méo xíu đốt nhà chú Linh luôn rồi. Không phải, chú có biết nhậu. Trong phim thôi. Trời ơi, làm giật mình đổ mồ hôi trơn kìa. Thôi bỏ qua chuyện này nhá. Hai mẹ con dễ thương quá. Đây. Có cái chuyện gì mà em không hợp với mẹ không? Thì cũng như mẹ nói á, là em là phụ nữ hiện đại, mẹ thì là người phụ nữ có gia đình, mẹ giữ nét truyền thống từ xưa tới giờ rồi. Khi mà có dịp lễ Tết hay là tiệc tùng gì ở nhà á, thì mẹ muốn tự tay mẹ chuẩn bị hết, rồi mẹ tự gói bánh, tự nấu ăn, tự chuẩn bị mọi thứ hết. Những cái lúc như vậy á, thì mẹ làm những công việc quá tải, mẹ stress á, cái mẹ hay la lắm. Có la luôn cô hả? La dữ mà. Dạ. Em có sợ mẹ không? Dạ sợ, từ cái lúc mà mới gặp và tới cái lúc cưới và hiện tại bây giờ vẫn sợ. Lúc đầu gặp gỡ thì em sợ mẹ không có chấp nhận em. Lúc đó là xanh mặt. Xanh mặt, sợ xanh mặt luôn. Xanh mặt. Rồi khi mà được mẹ chấp nhận rồi á, thì lại sợ là không làm vừa lòng mẹ. Rồi làm mẹ buồn, mẹ không vui, mẹ rồi sợ mẹ không khỏe. Nhưng mà còn hiện tại bây giờ á, là em sợ là em nói mẹ khó, mẹ dữ quá rồi, không biết mẹ có giận mà mẹ bỏ em ở đây không nữa. Nói vậy nó nhỏ quá sao mẹ đâu có nghe, nói lại coi. Nói lại coi. Dạ mẹ. Nói sợ mẹ giận với mẹ bỏ con á. Bỏ mẹ bỏ không có nhầm mình đâu, chồng bỏ mới sợ. Chứ mẹ không nhầm nhò hết trơn á. Thường chị hay càm ràm chồng vậy á, cô thấy sao cô? Cô rất là bực bội. Dạ. Diễm hay gọi điện cho cô lắm. Có khi là mẹ ơi bữa nay anh Lân đi trực về trễ quá à. Mẹ ơi bữa nay trời mưa lớn quá, anh Lân chưa rước con đó mẹ. Có lần đó gần 11 giờ đêm điện, thấy điện thoại chữ Diễm hiện lên hết hồn. Rồi không có dám nghe nữa. Mà có không à,
Mẹ nói vậy có không? Có không? Dạ cũng có chút chút. Tại vì á 10 lần gọi cho mẹ thì hết 9 lần mới giống chồng mình, cho nên mẹ nói mẹ nhìn thấy số điện thoại mình gọi tới là mẹ áp lực kinh khủng. Điện vậy rồi nhiều khi cô không nghe luôn. Coi như nó sắm điện thoại chỉ mang vốn chồng thôi hả? Không giống chồng không à, không có khi nào mà điện mẹ ơi bữa nay mẹ có khỏe không? Bữa nay sinh nhật mẹ đi đâu vậy? Đúng mẹ rồi. ăn gì vậy? Không bao giờ hỏi câu đó. Mà mỗi lần điện mẹ ơi lưng gì, mẹ ơi lưng kia, trời ơi tôi chán chết luôn. Thiệt tình thấy điện thoại sợ lắm. Ví dụ mà hai anh chị giận nhau vậy thì cô sẽ làm quà như thế nào? Cô hả? Thường á thì cô mới kêu hai chồng lại, phân tích cái đúng cái sai để cho hai đứa rồi hiểu, rồi hai đứa tự kiềm chế lại bản thân để giữ hạnh phúc gia đình. Rồi có những khi cô không nói với con dâu mà cô gầy riêng con trai cô, nói cho nó biết là nó phải làm cho tròn cái bổn phận của người đàn ông ở trong gia đình. Thì cũng tốt ha. Nói chung là dĩ hòa vi quý đó, cho nên mình nói trước mặt hai đứa nó đôi khi nó cũng gây bất lợi, rồi nó mâu thuẫn thêm nữa cô hả? Trời ơi cái vụ mâu thuẫn này cô kể Quyền Linh nghe Nữa hả? Bữa đó nó ngắt chồng nó đó. Dạ. Rồi cái cô mới điện thoại mét chị xui, mà không phải mét chị xui mà tâm sự chị xui. Tại nhiều khi cô không ở chung, cô thì thường ở Cần Thơ nhiều, mà cô cũng thường về nhà. Cô sợ những lúc mà thằng kia xỉn về mà Diễm không kiềm chế được, ngắt nhéo đó, rủi nó nóng quá, đánh một hai bạt tay cái gia đình nó xào xáo. Mới điện nói chị xui chị ơi, chị giùm phiên Diễm tiếp với. Thì không biết là chị xui truyền tải cái thông tin đó tới Diễm như thế nào mà Diễm giận nó, tôi đi về không thèm nói chuyện với tôi luôn. Nhân nó nói ủa Lưng mấy ngày nay sao thấy Diễm kỳ, gặp mẹ nó không có nói, không vui vẻ hay trơn vậy. Nói mẹ có điện nói chuyện với chị xui không? Đây có. Rồi có vậy không? Mẹ mét phải không? Nói đâu có mét. Diễm bị mẹ gầy mấy ngày nay Diễm nhắc con nữa. Rồi cô nói với con trai sao? Tao đâu có mét đâu. Trời ơi tao đâu có mét. Tao tâm sự mà. Tao tâm sự đúng rồi. Tâm sự như mét mà. Ở dưới đó một trong những cái chia sẻ giữa bà xui với nhau, anh nghĩ rằng nó cũng không vấn đề đâu. Lúc đó mình không có giận mẹ, mình chỉ buồn thôi. Tại vì khi mới về làm dâu mẹ thì mình có nói là nói chung là khai một số nhược điểm của mình cho mẹ biết để mà mẹ thông cảm. Nhưng mà cái lần đó là mẹ không có nói trực tiếp với mình. Rồi mẹ những khi tâm sự cũng không biết tâm sự như thế nào nữa. Thì mới về làm dâu mà mình cứ suy nghĩ chắc là mét mình dữ lắm nè. Mẹ chồng con dâu này hợp nhau lắm. Mẹ nói là mẹ không có mét đâu, mẹ tâm sự. Còn con dâu nói con không có giận đâu, con buồn à. Rồi, hai mẹ con dễ thương quá ha. Chúng ta sẽ đến với phần chia sẻ từ con trai của cô nha. Thông qua chương trình Mẹ Chồng Nàng Dâu, mình muốn gửi đến hai người phụ nữ mình yêu thương nhất, đó là mẹ mình và vợ mình. Mẹ không nên làm nhiều công việc quá thì ảnh hưởng đến sức khỏe. Để sức khỏe tốt, vui chơi với con cháu trong gia đình. Mọi việc thì có gì thì nói, vợ chồng con có thể phụ giúp làm hết những cái công việc trong nhà mà mẹ thường làm lúc trước. Riêng vợ thì anh muốn nhắn nhủ là vợ bớt nóng tánh lại một tí, bớt cằn nhằn anh, cố gắng giữ gìn sức khỏe, giảm bớt công việc để cho nó giảm stress, để chăm lo cho cái gia đình nhỏ mình càng hạnh phúc hơn. Cái lúc đầu mới cưới thì chưa có hiểu nhau nên em hay cằn nhằn thôi. Cái khoảng thời gian sau thì nhiều khi em cũng quên, em cũng không nhớ để cằn nhằn nữa. Tại vì ảnh thay đổi theo hướng tích cực và ảnh nói chung là cũng khá hoàn hảo. Em có mong muốn điều gì mẹ chồng để cho mẹ chồng nàng dâu có thể hạnh phúc hơn nữa không? Cũng mong mẹ là giảm bớt công việc lại. Tại vì mẹ hay ôm đồm quá nhiều việc, rồi mệt, rồi không có thời gian nghỉ ngơi, ảnh hưởng đến sức khỏe. Có những cái việc gì mẹ cần làm á, thì mẹ cứ chỉ dạy lại hai vợ chồng con sẽ tiếp nhận mà làm giúp cho mẹ. Cô có điều gì muốn nói với chị không ạ? Có mà một cái mà từ giờ cô chưa nói. Quyền Linh nhắc tới ông xã cô mà cô nói đi nước ngoài rồi. Nhưng thực ra thì ông ấy đã mất rồi. Đừng nhắc nó hồi cô khóc à. Cô với Diễm có cùng chung sở thích là thích màu tím. Thì bạn bè nói mày đừng thích màu tím buồn lắm. Cái cô nói đâu có, màu tím không có buồn, màu tím là màu yêu thương, màu chung thủy. Cô là một người mạnh mẽ, cá tính, như những con người này thường cô đơn lắm. Người đôi khi là buồn một mình, không có muốn tâm sự với ai. Tuy bề ngoài nó mạnh mẽ như vậy, bên trong đôi khi cũng rất là mềm yếu cô nha. Hy vọng sắp tới chúng ta sẽ có thêm nhiều cái niềm vui từ con cháu mình.
thậm chí người ta có thể kiếm thêm một người bạn tri kỷ nào đó để mình tâm sự. Nếu cần thì đến gặp Quyền Linh trong Bạn Muốn Hẹn Hò. Cô giờ già rồi, Thôi được cô. yếu rồi, bước đi không có nổi nữa. Nếu mà có muốn gì á thì cô phóng rồi cho nó nhanh. Trời ơi. Bây giờ em hứa với mẹ chồng gì thì nãy giờ mẹ chồng nói gì đó. Thế thì con cũng muốn xin lỗi mẹ. Tại vì cũng không ít lần vì tính trẻ con của con rồi suy nghĩ chưa thấu đáo mà làm mẹ buồn. Nhưng mà con hứa là con sẽ ngoan, sẽ nghe lời mẹ, rồi sẽ yêu thương chăm sóc mẹ giống như là mẹ ruột của con vậy đó. Con yêu mẹ nhiều lắm. Thì sẵn đây cô cũng gửi lời cảm ơn anh chị Xuôi đã sinh ra được một cô gái xinh đẹp, nết na gả về nhà cô làm dâu. Cũng cảm ơn anh chị Xuôi đã cho cô một người con gái cũng khá tốt trong thời đại A Còng này. Hay bạn. Anh nói thật nha, có bà mẹ chồng á hiểu, bà mẹ chồng rất là tâm lý mà cũng rất là gọi là cá tính, yêu thêm nhiều nữa. Quan trọng là tâm sự, đừng có xanh mặt nữa nha. Rồi, một kỷ niệm gửi cho gia đình, một món quà kỷ niệm. Cảm ơn cô về những cái bánh ít của cô làm ha. Dạ, chắc chắn tụi con sẽ ăn ạ. Con cũng có phần quà dành tặng cho cô. Đây là natto enzyme giúp ngăn ngừa tai biến đột quỵ, nguyên liệu từ Nhật Bản. Dạ, em có phần quà dành cho chị là natto gen giúp ngăn ngừa giải độc gan và tăng cường chức năng gan. Và đặc biệt là con cũng dành tặng phần quà là một chiếc TV Smart TV hiệu Akino 40 inch trị giá 6.990.000 đồng. Tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc dành tặng cho cô và chị. Cảm ơn chương trình. Cô sức khỏe nha, chúc cả nhà mình hạnh phúc, thành công. Dạ. Khám vùng miền thì mẹ nói chuyện thì em nghe em dạ dạ chẳng hiểu mẹ nói gì. Thấy chưa?